Bạn nhện nhí của chúng mình đang xếp cái gì đây? Xếp cầu thang để cho người đi. Rồi, bạn nhện nhí xếp đi mẹ xem. Bạn nhện nhí có biết xếp không? Có. Bạn nhện nhí của chúng mình rất là giỏi nhé. Biết lựa các màu để làm theo bậc thang riêng đấy. Màu ở dưới cùng là màu gì con nhỉ? Màu xanh này, màu xanh, màu vàng, màu xanh nước biển. Đúng rồi, bạn nhện nhí giỏi quá. Đây là màu đỏ. Đúng rồi. Con xếp cầu thang làm gì con? Để cho người đi. Con cho người đi đi. Dạ. Nào, người bước lên nào. 1 bước, 2 bước, 3 bước, 4 bước. Rồi, người đã lên đến nơi rồi. Đây giờ là một ngôi nhà. À, bây giờ mình sẽ đi xếp một ngôi nhà nhé. Dạ. Con có biết xếp ngôi nhà không? Có. Bây giờ nhện nhí xếp cái gì nữa con? Xếp xếp ngôi nhà. À, nhện nhí có biết xếp nhà không nhỉ? Có. Đâu con xếp cho mẹ và các bạn cùng xem nhé. Dạ. Ngôi nhà của chúng mình có nhiều màu sắc quá. Có những màu gì đấy con? Màu đỏ này, màu cam này, màu xanh nước biển, màu xanh, màu xanh. Màu xanh lá cây đấy. Đây. Hoàn hô, xong rồi. Bạn nhện nhí của mình giỏi quá. Bạn đã xếp xong một cái nhà rồi đấy. Nhà của bạn nhện nhí rất là nhiều màu sắc đấy các bạn ơi. Bạn nhện nhí con biết xếp gì nữa không? Có. Rồi con để gọn cái nhà sang một bên. Ố, thôi. Con gắn lại đi rồi con để gọn sang một bên rồi con xếp tiếp nhé. Xong rồi. Rồi con để sang một bên rồi con xếp tiếp. Con sẽ xếp một cái gì nữa nhỉ? Con xếp gì xếp nhiều lắm đấy. Rồi con để sang bên đấy rồi con xếp tiếp nhé. Dạ. Là súng. Bạn nhện nhí đang xếp gì nữa đấy con? Xếp súng. Wow, bạn nhện nhí của mình giỏi quá. Bạn đã xếp được một cái súng nữa rồi đấy. Rơi rồi, con gắn vào đi. Rồi, bây giờ nhện nhí sẽ xếp cái gì tiếp con nhỉ? Xếp cầu thang. Con xếp cầu thang rồi. Bây giờ con xếp cái gì đấy nhỉ? Nhìn rất là giống một cái cầu ấy.
À, cái này thì giống cổng thành hơn đấy các bạn ơi. Bạn nhện nhí của chúng mình rất là sáng tạo đấy. Xếp được bao nhiêu là thứ. Bạn nhện nhí xếp cái gì nữa đấy con? À, hình như là một cái cổng thành hay sao ấy các bạn ơi. Rơi rồi. Cái gì nhỉ? Cái gì nhỉ? Các bạn có ai biết đây là cái gì không? Con xếp lại đi chứ mẹ không hiểu cái gì luôn rồi. Đúng rồi, như này nhìn có vẻ ra cái cổng thành này. Hana, bạn nhện của chúng mình giỏi quá. Các bạn ơi, hôm nay bạn nhện nhí của chúng mình giỏi ơi là giỏi. Bạn ý đã xếp được bao nhiêu hình khác nhau này. Đây là một ngôi nhà này. Ngôi nhà có cánh quạt đấy. Các bạn thấy không? Đây là một ngôi nhà có cánh quạt ở trên này. Ngôi nhà của chúng mình có rất là nhiều màu sắc đấy. Còn đây là cái cầu thang nhé. Và có một bạn cũng đang đứng ở trên cầu thang đấy. Và có cả một cái súng nữa này. Và đây là chắc là cái cổng thành đấy. Các bạn ơi, vậy là video hai mẹ con nhện nhí cùng nhau khám phá bộ đồ chơi xếp hình đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Con chào các bạn đi con. Chào các bạn, hãy được gặp lại trong những video